Đây là một cây 70 đang lọt xuống đìa sâu lắm anh em. Tầm 1,5 mét à, để coi kêu máy cứu hộ nè. Máy cộ á. Để coi tìm cách lên cái máy cắt này coi. 70 máy lớn à. Đang lọt kênh. Đây anh em coi nha. Có cái thế và một cái kỹ thuật. Một cây 70. Bây giờ chưa được, để coi tìm cách coi sao nè. Bắt đầu nghe anh em. 2, 3 lên. Công nhận động cơ của cái máy cộ này rất mạnh anh em ơi, quy lực. Gỉ một phát một lên cây 70 này luôn. Đây đậu lúng nè, để anh em coi nè. Trời ơi, lúng cỡ 1 thước mấy à. Giật cái lên luôn. Công nhận máy mạnh thiệt. Cái máy cộ của anh mua ở đâu mà mạnh với anh? Gỉ một cái một lên cây 70 luôn, đang lọt kinh sâu khoảng 1,5 mét. Rồi giờ mình lại kéo cái cây đằng kia lên nữa nha anh em, 2 cây rớt một lượt. Cái kia lọt đìa cũng sâu hơn cây này một chút. Có 5 nứng đó nha, 5 nứng phụ ủng hộ nha. Đó, còn một cây đó, một cây đang lúng lúc đó.